Trong số những cuộc chiến tranh mà Mỹ từng tham gia, hiếm có nơi nào mà tù binh Mỹ, đặc biệt là các phi công, được đối xử nhân đạo và chăm sóc chu đáo, tử tế như tại Việt Nam. Suốt thời gian diễn ra cuộc chiến, Việt Nam đã bắt giữ khoảng 500 tù binh Mỹ, phần lớn là phi công bị bắn rơi trong các đợt không kích miền Bắc. Hầu hết họ được giam giữ tại Hà Nội, nơi điều kiện sống của họ không chỉ được đảm bảo mà còn vượt xa tiêu chuẩn của nhiều tầng lớp nhân dân, thậm chí là của cả quân đội Việt Nam trong bối cảnh đất nước đang chịu nhiều khó khăn. Khẩu phần ăn dành cho các tù binh phi công lên tới 7 đồng mỗi ngày, một con số đáng kể vào thời điểm đó, cao hơn cả tiêu chuẩn cho các sĩ quan cấp tá trong quân đội nhân dân Việt Nam. So với khẩu phần của những chiến sĩ trực tiếp canh gác trại giam, mức ăn của các giặc lái này vượt trội gấp nhiều lần, thể hiện sự ưu tiên đặc biệt. Không dừng lại ở việc đảm bảo dinh dưỡng, các tù binh còn được cung cấp thuốc lá, chè, cà phê, những mặt hàng xa xỉ trong thời kỳ bao cấp, khi ngay cả những người Hà Nội cũng khó tiếp cận. Thậm chí họ còn được phép viết thư về gia đình mỗi tháng một lần, và người thân ở Mỹ có thể gửi đồ tiếp tế thông qua Đại sứ quán Pháp tại Hà Nội, đảm bảo các gói hàng được chuyển đến tay họ một cách an toàn. Sự đối xử này không chỉ thể hiện tính nhân văn mà còn phản ánh sự tự tin của Việt Nam trong việc quản lý tù binh chiến tranh. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhìn lại một sự kiện nổi bật, đó là vụ tập kích Sơn Tây, một chiến dịch được quân đội Mỹ gọi với mật danh Chiến dịch bờ biển Nga. Đây là một cuộc đột kích táo bạo được lên kế hoạch tỉ mỉ nhằm giải cứu phi công Mỹ bị giam giữ tại một trại giam ở ngoại ô Sơn Tây, cách Hà Nội khoảng 50 cây số, trong giai đoạn Mỹ tiến hành chiến tranh phá hoại miền Bắc nước ta bằng những đợt không kích ác liệt. Vào đầu năm 1970, máy bay trinh sát Mỹ đã chụp được nhiều hình ảnh từ trên cao, trong đó có những bức ảnh nghi ngờ là các trại giam tù binh. Trại Sơn Tây nhanh chóng trở thành mục tiêu đáng chú ý. Qua phân tích tình báo, Mỹ tin rằng trại này đang giam giữ khoảng 55 phi công Mỹ, những người có giá trị chiến lược không chỉ vì kỹ năng mà còn vì chi phí đào tạo khổng lồ. Ước tính mỗi phi công tiêu tốn ít nhất là nửa triệu đô la. Trại giam Sơn Tây có quy mô nhỏ, được xây dựng theo hình vuông với mỗi cạnh dài 45 m, bao quanh bởi tường cao 2 m và dây thép gai. Xung quanh trại là những cánh đồng lúa ngập nước. Bên trong có 4 dãy nhà lán cấp 4 dành cho tù binh, được giám sát bởi 3 vọng gác trên tường rào. Vị trí đặt cách Hà Nội 30 km về phía Tây Bắc, gần các đơn vị quân đội Việt Nam như trường sĩ quan pháo binh, cách 5 km về phía Nam, và căn cứ huấn luyện của sư đoàn 12, cách 8 km về phía Tây Nam, nơi đồn trú của khoảng 10.000 binh sĩ. Tuy nhiên, do Mỹ đã tạm ngừng các đợt ném bom miền Bắc vào thời điểm đó, những đơn vị này đang không ở trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu, tạo điều kiện thuận lợi cho kế hoạch tập kích của Mỹ. Để chuẩn bị cho chiến dịch, Mỹ đã tiến hành nhiều chuyến bay trinh sát, chụp ảnh chi tiết trại giam và khu vực lân cận. Tình báo Mỹ phát hiện sân bay Đa Phúc, cách trại giam 32 km, ngày nay là sân bay Nội Bài, khiến họ nhận định rằng cuộc tấn công phải diễn ra chớp nhoáng để tránh sự chi viện nhanh chóng từ căn cứ không quân này. Tuy nhiên, một lỗ hổng lớn trong công tác tình báo Mỹ là họ không biết rằng khoảng một tháng trước đó, toàn bộ tù binh tại trại Sơn Tây đã được phía chúng ta bí mật chuyển đến một địa điểm khác. Dù 2 tuần trước cuộc tập kích, máy bay trinh sát Mỹ ghi nhận dấu hiệu ở trong trại có thể đã bị bỏ trống do không thấy hoạt động sinh hoạt quy mô, nhưng dự báo thời tiết xấu buộc họ phải hành động sớm mà không có thời gian xác minh thêm thông tin quan trọng này. Chiến dịch được CIA và quân đội Mỹ chuẩn bị cực kỳ kỹ lưỡng với mức độ chi tiết đáng kinh ngạc. Họ đo đạc đường kính từng cây trong sân trại để tính toán bãi đáp, tính toán lượng nhiên liệu cho trực thăng sao cho vừa đủ để hạ cánh mà không gây cháy, thậm chí lên kế hoạch hy sinh một chiếc trực thăng để dọn bãi đáp cho những chiếc trực thăng khác. Lực lượng đặc nhiệm được thành lập bao gồm 56 binh sĩ tinh nhuệ được tuyển chọn từ những đơn vị đặc biệt số 6 và số 7 tại Trung tâm Chiến tranh đặc biệt. Trong suốt 4 tháng, lính Mỹ được huấn luyện trên một mô hình trại Sơn Tây tỷ lệ 1:1, được dựng lên vào ban đêm và tháo vỡ vào ban ngày để tránh bị vệ tinh Liên Xô phát hiện. Tên mật danh bờ biển Nga được chọn để đánh lạc hướng, khiến bất kỳ ai nghe lén cũng liên tưởng đến châu Phi thay vì Việt Nam. Đêm ngày 18 tháng 11 năm 1970, các binh sĩ không mặc quân phục và không đeo phù hiệu đơn vị để tránh bị nhận diện được đưa từ sân bay quân sự ở Thái Lan lên máy bay vận tải C-141. Đến đêm ngày 20 tháng 11, một lực lượng không quân hùng hậu với hơn 100 máy bay các loại được huy động, bao gồm có những chiếc trực thăng chở biệt kích, máy bay C-130 dẫn đường, các máy bay chiến đấu khác, cùng sự hỗ trợ từ 3 tàu sân bay ở Vịnh Bắc Bộ. Các máy bay được cất cánh từ các căn cứ không quân ở Thái Lan để đánh lạc hướng lực lượng phòng không Việt Nam. Một số tốp máy bay thả pháo sáng khu vực ở Hải Phòng, tạo điều kiện cho nhóm tập kích thâm nhập sâu vào miền Bắc.
23 giờ ngày 20 tháng 11, 5 trực thăng chở các biệt kích rời khỏi sân bay Udon, Thái Lan, bay vào miền Bắc của nước ta, được hộ tống bởi nhiều máy bay dẫn đường và tiếp nhiên liệu. Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 21 tháng 11, lực lượng Mỹ đã tiếp cận được vùng trời Sơn Tây. Một chiếc C-130 thả pháo sáng chiếu sáng khu vực. Một chiếc máy bay dẫn đường lao xuống, nã hỏa lực dữ dội vào các chòi canh, rồi di chuyển sang vị trí chờ lệnh. Các trực thăng khác nhanh chóng hạ cánh, đổ quân vào khu vực tập kích, trong đó một chiếc đáp ngay trong sân của trại giam. Nhóm đặc nhiệm sử dụng loa kêu gọi tù binh phá trại, đồng thời cắt đứt hệ thống liên lạc và phá hủy một số mục tiêu để ngăn chặn lực lượng chi viện của nước ta. Tuy nhiên, một sai lầm nghiêm trọng xảy ra khi một chiếc trực thăng đổ bộ nhầm vào trường đảng Sơn Tây, cách trại giam không xa. Tại đây, lính Mỹ đã xả súng và đốt phá cơ sở trước khi nhận ra sai lầm và rút lui. Trong khi đó, tại trại giam Sơn Tây, các biệt kích đã phá khóa, lục soát từng phòng giam nhưng hầu hết đều trống không. Trong một căn buồng nhỏ, chúng phát hiện 6 người đàn ông không vũ trang đang ngủ. Đây là những người canh gác trại sau khi tù binh đã được chuyển đi. Không do dự, lính Mỹ đã xả súng. Sau khoảng 30 phút tấn công, chúng nhận ra không có tù binh nào để giải cứu. Lực lượng Mỹ vội vàng lên trực thăng rút lui. Trong quá trình rút lui, một chiếc trực thăng bị vướng vào cây, không thể cất cánh và bị chính lính Mỹ phá hủy để tránh rơi vào tay của ta. Cuộc tập kích, dù được chuẩn bị công phu, liều lĩnh và huy động lực lượng lớn, đã thất bại thảm hại vì không đạt được mục tiêu đề ra. Ông Lê Việt Tiến, nguyên Phó Ty Công an Hà Tây, là một nhân chứng sống và đau thương của sự kiện này. Theo đó, vào sáng sớm ngày 21 tháng 11 năm 1970, vợ và con gái 12 tuổi của ông bị lính Mỹ sát hại trong cuộc tấn công. 2 người con khác bị thương nặng. Ở thời điểm mà ông kể câu chuyện này, dù đã ngoài 90 tuổi, ông vẫn minh mẫn cho biết tổng cộng 13 người bị giết hại, trong đó có vợ và con gái ông. Thời điểm đó, ông vừa phải lo giải quyết hậu quả chung của vụ tấn công, vừa tổ chức tang lễ cho gia đình và đưa các con đi cấp cứu. Nhiều năm sau, có người hỏi liệu Mỹ có gián điệp tại chỗ hỗ trợ hay không, nhưng ông khẳng định đó là không. Thực tế, phía Việt Nam đã nắm sơ bộ thông tin về kế hoạch tập kích này nhờ một nguồn tin bất ngờ. Đó là một cựu sĩ quan CIA có cảm tình với cuộc kháng chiến của Việt Nam. Dựa trên thông tin này, Việt Nam quyết định chuyển toàn bộ tù binh tại trại Sơn Tây đến một trại dự bị cách đó 15 cây số. Đồng thời, một lực lượng mai phục được bố trí tại trại để đề phòng. Giải thích vì sao những bức ảnh hồng ngoại của Mỹ vẫn ghi nhận dấu hiệu sinh hoạt. Tuy nhiên, do không xác định được thời điểm chính xác của cuộc tấn công và thiếu thông tin tình báo chi tiết, lực lượng mai phục đã rút sớm, khiến cuộc tập kích diễn ra mà không gặp sự kháng cự nào đáng kể. Ngoài ra, có một số giả thiết khác về lý do tù binh được chuyển đi. Một số cho rằng mực nước sông Tích dâng cao đã buộc phía ta phải di rời họ. Một số khác lại nói rằng sau khi cho phép một đoàn khách quốc tế thăm trại, Việt Nam đã tăng cường cảnh giác và quyết định chuyển tù binh để đảm bảo an toàn. Dù lý do là gì, quyết định này đã vô hiệu hóa toàn bộ kế hoạch của Mỹ. Một nguồn tin quan trọng khác đến từ Thiếu tướng Nguyễn Đôn Tự, nguyên trưởng ban nghiên cứu của Phái đoàn Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tại Hội nghị Paris. Theo đó, vào giữa quý tư năm 1970, ông phát hiện trong một tập tài liệu mật từ Mỹ thông tin về việc xây dựng mô hình một trại giam giống trại Sơn Tây trên đất Mỹ. Tài liệu này còn đề cập đến lo ngại của các nghị sĩ Mỹ rằng hành động này có thể tạo cớ cho các nước xã hội chủ nghĩa giúp đỡ Việt Nam nhiều hơn nữa. Suy nghĩ về ý nghĩa của thông tin, ông kết nối với việc Mỹ đặc biệt quan tâm đến các phi công bị giam giữ, những người có giá trị chiến lược cao do chi phí đào tạo khổng lồ. Ông viết báo cáo chi tiết gửi về nước, nhấn mạnh: qua biên bản Quốc hội Mỹ, địch có kế hoạch tập kích trại Sơn Tây để giải thoát tù binh, cần đề phòng ngay lập tức. Sau này ông được biết rằng tù binh đã được chuyển đi từ trước khi báo cáo của mình đến nơi, cho thấy sự nhạy bén của lực lượng phía ta. Vụ tập kích Sơn Tây không chỉ là minh chứng cho sự chuẩn bị tỉ mỉ, nhưng thất bại của quân đội Mỹ, mà còn là biểu tượng cho sự nhạy bén, linh hoạt và nhân đạo của Việt Nam trong việc quản lý tù binh và đối phó với các kế hoạch quân sự tinh vi của đối phương. Dù phải chịu những tổn thất đau thương, nhưng câu chuyện của phía Việt Nam đã chứng minh khả năng ứng phó xuất sắc, biến một chiến dịch đầy tham vọng của Mỹ thành một thất bại cay đắng. Sự kiện này không chỉ là một dấu mốc lịch sử mà còn là bài học về tầm quan trọng của tình báo và sự chuẩn bị trong chiến tranh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.